Let's do this. You a little fishy, I'ma hit you like an 8-ball. You keep swimming, you're not watching for your downfall. I keep winning, you just happen to be outball. In a motorboat, I'ma smoke you, make you uninstall. Hey, in my hands, I'ma turn you to a goner. You little fishies can... Hôm nay tôi làm clip này, chia sẻ với các bạn một trang web có thể giúp chúng ta làm các video intro online rất là thú vị. Những video giới thiệu tiêu đề có thể rất dễ dàng tạo dựng được qua vài thao tác đơn giản mà ai cũng có thể làm được. Như mấy ví dụ các bạn nhìn thấy trên màn hình. Trong thời gian mới đầu tập làm YouTuber, tôi đã tìm được một trang web có tên là Panzoid. Khi đăng nhập vào Panzoid với tài khoản Google, tôi đã tạo được những tác phẩm khá ưng ý sau khoảng nửa giờ tìm hiểu. Đầu tiên các bạn tạo một dự án mới, sau đó nhấn vào biểu tượng trái núi để thay hình nền. Ở đây có rất nhiều hình nền khác nhau sau như hình bầu trời, sao hỏa, sao kim, vũ trụ vân vân và vân mây. Tất nhiên là có cả lựa chọn cho hình nền tải lên từ máy tính của bạn. Các bạn chú ý, bật cửa sổ render view bằng cách nhấn vào con mắt. Khi con mắt hiện màu đỏ thì trên màn hình sẽ hiện ra giống như video mà bạn muốn khởi tạo. Để thêm nội dung thì bạn nhấn vào biểu tượng hình khối lập phương trong cửa sổ đối tượng. Bạn có thể thêm một hoặc nhiều đối tượng. Đối tượng đầu tiên tôi tạo là một dòng chữ 3D. Trong ô này, các bạn có thể điền tên thương hiệu của mình vào đây hoặc là những thông điệp mà bạn muốn. Có thể tạo nhiều đối tượng khác nhau, nhưng trong video này để tập làm, tôi chỉ làm quen với đối tượng chữ 3D. Sau này khi tạo rồi thì chúng ta có thể thêm những đối tượng khác để trang trí cho video sinh động hơn. Với hiệu ứng đầu tiên này có thể làm được những video dạng đen trắng. Có nhiều hiệu ứng khác nhau để tạo cho đối tượng kiểu sống động hay huyền ảo, mềm mại, vui vẻ, truyền cảm hứng vân vân. Trong những hiệu ứng tiếp theo, bạn có thể tạo ra được hình mờ kiểu huyền ảo. Chú ý điền thông số vào các ô để thay đổi giá trị chiều sâu của hiệu ứng. Đây là hiệu ứng tia sáng. Tương tự như hiệu ứng mờ, các bạn cũng điền thông số vào các ô để thay đổi giá trị chiều sâu, chiều rộng và độ đậm nhạt của hiệu ứng nhé.
Tôi khá là thích hiệu ứng này vì nó tạo ra được những đợt sóng lan ra từ đối tượng. Trong cửa sổ hiệu ứng sóng, có nhiều chỗ để điền các thông số, ví dụ như chiều cao đợt sóng, số lượng bước sóng. Tiếp theo bạn có thể nghiên cứu kỹ hơn về các ô để hiểu rõ hơn cách điền thông số, sao cho đối tượng của chúng ta hiển thị giống nhất với nhu cầu và khả năng sáng tạo của bạn. Dĩ nhiên, trong dòng thời gian in timeline ta có thể thêm những đợt sóng khác nhau bằng cách di chuột kéo các điểm neo để xác định thời gian mà bạn muốn đợt sóng nổi lên và lan ra. Ở đây tôi để 200 bước sóng nên kiểu chữ của tôi khá là buồn cười. Ở đây có các ô để chúng ta xác định độ rộng của bước sóng, chiều cao của bước sóng. Khi thấy ổn thì bạn chuyển sang thêm các hiệu ứng khác nữa nhé.
Với hiệu ứng gương, đối tượng của tôi đang bị trùng với đường chân trời nên tôi phải quay lại cửa sổ đối tượng để kéo cái chữ cao lên một chút. Trở lại với cửa sổ hiệu ứng, tôi đã nhìn thấy đối tượng in bóng xuống mặt gương rồi. Trong hiệu ứng này, các bạn có thể chọn các chiều gương khác nhau: chiều đứng, chiều phải, chiều trái, chiều trên, dưới, và trong dòng thời gian các bạn có thể tùy đặt điểm neo xác định lúc nào thì xảy ra hiệu ứng nào. Ví dụ ở đây tôi để khoảng thời gian đầu theo một hiệu ứng, khoảng thời gian giữa theo một hiệu ứng và thời gian cuối của clip theo một hiệu ứng khác. Trông khá vui phải không các bạn? Còn rất nhiều hiệu ứng, các bạn có thể tự nghiên cứu và tập làm thêm cho Thảo nhé. Tiếp theo tới cửa sổ camera. Bạn nhấn vào hình camera trên thanh công cụ. Ở đây ta nên hiểu rằng cái chữ của chúng ta đang đứng yên một chỗ, còn camera thì chuyển động tạo lên những hình ảnh khác nhau, in vào màn hình. Nên các thông số điền trong cửa sổ camera đều là các con số xác định vị trí trong không gian của camera và sự dịch chuyển của camera. Trong cửa sổ này chúng ta có thể thêm được dịch chuyển của đối tượng ánh sáng hiệu ứng xoay vòng. Ngoài ra trên dòng thời gian, ta có thể thêm các điểm neo, xác định góc của ảnh, chiều cao, chiều sâu, chiều rộng, tầm nhìn của camera.
Lúc này tôi muốn cho camera xoay vòng 360 độ, nên tôi đã tạo nên 2 điểm neo, một điểm neo quay 45 độ, một điểm neo quay 360 độ, rồi chọn chuyển dịch mềm và liên tục. Kết quả là tôi đã đạt được như các bạn thấy. Tôi được dòng chữ xoay lộn một vòng như thế này. Để ý khi tắt con mắt render các bạn thấy camera dịch chuyển và đối tượng thì đứng yên. Còn khi bật con mắt render, các bạn nhìn thấy đối tượng chuyển động, bởi màn hình thì cố định. Ảo quá phải không? Bây giờ, sau khi đã hoàn tất phần hình ảnh, tôi cần phải ghép âm thanh nền. Tôi nhấn vào biểu tượng nốt nhạc, rồi chọn file âm thanh để tải lên. Bạn nghe thử vài lần và thay thế âm thanh nền cho khớp với clip nhé. Nếu thấy ổn rồi, thì bạn có thể lưu video. Bạn nhấn render và chờ một chút. Khi Pandroid hiện thông báo để tải video về máy là bạn đã thành công rồi đấy. Và đây là thành quả của tôi. Chúc các bạn thành công. Little fishy, I'ma hit you like an 8 ball. You keep swimming, you're not watching for your downfall. I keep winning, you just happen to be out ball in a motorboat. I'm